Đã từ lâu, chủ đề hoa sen luôn được quan tâm qua thơ và tranh. Riêng về tranh với nhiều nội dung đã được tái hiện trên nền vải, độ cao cấp. Sản phẩm vải, lụa kim tuyến với chủ đề hoa sen của công ty Kim Trường Thịnh không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là biểu tượng của sự thanh lịch và sự thanh tao trong văn hóa Việt Nam. Những tác phẩm này được thiết kế, tạo mẫu và in trên vải hoặc lụa kim tuyến cao cấp, kết hợp sự tinh tế trong thiết kế và nhiều chất liệu sang trọng khác nhau. Hoa sen với sắc đỏ tươi sáng là biểu tượng của sự thanh khiết và sự tinh túy trong tâm hồn. Từ thời xa xưa, hoa sen đã được coi là một biểu tượng quan trọng trong văn hóa và tín ngưỡng Phật giáo của Việt Nam. Nó được xem là biểu tượng của sự trong sạch, sự thanh cao và sự giải thoát. Trên nền vải màu trắng tinh khôi, những bông hoa sen được tái hiện một cách tỉ mỉ và đầy sức sống. Đường nét mềm mại và tỉ mỉ trong từng chi tiết tạo nên sự hòa mình và thanh nhã, đồng thời tôn lên vẻ đẹp của hoa sen. Công ty Kim Trường Thịnh đã sử dụng kỹ thuật in ấn tiên tiến để tái hiện hoa sen với độ sắc nét và chân thực. Sự kết hợp của màu sắc tinh tế và độ phân giải cao đã tạo ra một tác phẩm tranh vải, lụa kim tuyến, chất liệu cao cấp, độc đáo đem lại sự sang trọng và tinh tế cho không gian nội thất của khách hàng. Bức tranh không chỉ là một tác phẩm trang trí mỹ thuật mà còn là một cách để kỷ niệm và tôn vinh vẻ đẹp và ý nghĩa của hoa sen trong tâm hồn người Việt Nam. Nó mang lại cảm giác bình yên và sự thanh tịnh cho không gian, đồng thời là một điểm nhấn tinh tế cho bất kỳ không gian nào. Bức tranh vải hoặc lụa chủ đề hoa sen của công ty Kim Trường Thịnh là một biểu hiện hoàn hảo của sự kỹ lưỡng và tinh tế, đồng thời là một lời khen ngợi đối với vẻ đẹp tự nhiên và văn hóa truyền thống của Việt Nam. Ngay bây giờ hãy đăng ký kênh hoặc liên hệ với chúng tôi để được tư vấn có thêm thông tin và thư viện mẫu tranh cũng như chất liệu mà bạn cần. Địa chỉ duy nhất tại Hà Nội, số nhà 12B, ngách 2, ngõ 238 Âu Cơ, Quảng An, Tây Hồ. Khách hàng hài lòng, chúng tôi vui.